Hello mọi người, rất vui được gặp lại mọi người trong video ngày hôm nay. Hôm nay mình sẽ tiếp tục dọn dẹp bộ sưu tập của mình. Và hôm nay sẽ là phân loại cụ thể tất cả các mặt dây chuyền mình đã làm từ năm 2016 đến nay. Và tiêu chí để mình phân loại là cái nguyên liệu mà sử dụng. Sẽ phân làm 3 loại. Loại thứ nhất là không sử dụng đá, những sản phẩm chỉ sử dụng dây và không sử dụng đá. Phân loại thứ hai là những sản phẩm chỉ sử dụng hạt có lỗ, hạt hoặc pha lê có lỗ. Đây, không sử dụng đá, hạt, pha lê có lỗ. Và cái thứ ba là sử dụng các viên đá không có lỗ. Đó, mình sẽ phân loại ra như vậy. Trong này chắc phải có cỡ hơn 100 mẫu. Hôm nay mình sẽ bắt đầu nhé. Hôm trước sau khi mà phân loại xong bỏ vô từng hộc tủ thì mình thấy là cái cách mà sắp xếp như vậy là khi mà đóng mở nó sẽ bị vướng và khá khó. Ngoài ra thì khi mà mình muốn tìm cái mẫu nào mình cũng không có thấy được cái sản phẩm, cho nên hôm nay mình sắp xếp lại theo phương nằm ngang và bây giờ đã dễ tìm hơn rất là nhiều. Phân loại cũng chỉ mang tính chất tương đối, chủ yếu mục đích hôm nay của mình là sắp xếp lại những mẫu giống nhau để chung một bịch, để mà khi mà mình muốn tìm thì mình dễ tìm hơn. Bởi vì thường hay có khách tới nhà xong họ muốn xem á, họ cứ mở ra xong họ không để lại đúng vị trí á, lâu lắm rồi mình cũng không soạn lại, cho nên là để nó không còn chính xác vị trí nữa. Mình sắp xếp lại, ví dụ như đây là sử dụng hạt hình cầu không có lỗ, rồi sử dụng cùng một kỹ thuật thì mình để chung một cùng kỹ thuật hay là cùng ý tưởng thì mình để chung một bịch để mà sau này mình tìm cho dễ hơn. Đây là chỉ dùng những kỹ thuật đan kéo. Đây là những chiếc giày. Đó, mình để gần nhau hoặc là để chung một bịch để mà mình khi tìm thì nó dễ hơn. Đây là các loại động vật, đây là các bông hoa, đây là các mẫu 3D, đây là các mẫu chữ. Mình để gần với nhau để mà dễ tìm hơn. Cái phân loại cũng mang tính chất tương đối thôi. Đây là sử dụng hạt donut, hạt tròn có cái lỗ ở giữa. Cùng một kỹ thuật thì mình để gần nhau. Đây là các khung hoàng đạo. Đây, sử dụng cùng một kỹ thuật mình để chung. Như vậy giờ khi mà mình muốn tìm mình chỉ nhìn lướt qua mình sẽ dễ tìm hơn rồi. Đó. Cảm ơn mọi người đã xem video của mình nhé. Hẹn gặp lại mọi người vào các video tiếp theo.